Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 107, sau khi lấy mạng Dương Quỳ, Thạch Hạo đã liền trở về Thạch Thôn dưỡng thương và hoàn thành một vài việc trước trận chiến cuối cùng. Thế nhưng cũng trong lúc đó, ở tại Hoàng cung Thạch Quốc, Hoàng Vũ, thiên thần mạnh nhất tới Từ Tiên Điện rất nhanh đã xuất hiện. Sau đó, bằng vào sức ép của mình, hắn ta đã liền chiếm quyền kiểm soát ở tại Hoàng cung. Bởi vậy, tin tức rất nhanh đã được thuộc hạ thân cận truyền tới Thạch Hạo. Nhận được tin này, Thạch Hạo cũng có chút kinh ngạc, cẩn thận suy ngẫm, trận chiến này có lẽ chính là trận chiến khó khăn nhất với anh ấy. Cũng bởi vậy, trước trận chiến này, Thạch Hạo đã làm hết mọi thứ rồi mới nói lời chào tạm biệt mọi người và rời đi. Thời gian trôi qua, rất nhanh, Thạch Hạo đã có mặt ở tại Thạch Quốc. Đứng từ bên ngoài hoàng cung, cẩn thận dùng con mắt trùng đồng quan sát, Thạch Hạo liền nhìn thấy một tên có bộ dáng già nua đang ngồi uống trà ở chính giữa. Thế nhưng ngay lập tức, Hoàng Vũ đã phát hiện ra khí tức của Thạch Hạo. Bởi vậy, hắn ta liền đưa linh thức của Thạch Hạo tới một không gian mênh mông vô bờ. Ở bên trong đó, rất nhanh, Hoàng Vũ cũng đã xuất hiện, sau đó nói vài lời dạ sao, hắn ta liền mời Thạch Hạo dùng trà. Không chỉ vậy, hắn ta còn mời Thạch Hạo gia nhập tiên điện, thế nhưng đáng tiếc, những thứ này đối với Thạch Hạo đều vô nghĩa. Bởi vậy, anh ấy đã liền từ chối lời mời này, và cũng bởi vậy, Hoàng Vũ có chút không vui, hắn liền điều khiển không gian kia lại một lần nữa biến đổi. Sau đó trò chuyện một hồi, hắn ta liền đưa ra một lời đề nghị. Lúc này đây, hắn ta muốn Thạch Hạo đáp ứng 3 điều kiện. Thế nhưng, 3 điều kiện này lại chẳng khác nào giao nộp tính mạng và bị tên kia kiềm hãm. Bởi thế, Thạch Hạo đã không đồng ý. Lúc này, chỉ có thể chiến một trận sinh tử mà thôi. Nghe những điều Thạch Hạo nói, Hoàng Vũ tức giận. Ngay lập tức, hắn ta liền biến đổi không gian kia từ màu xanh chuyển sang màu đỏ của máu. Nhưng theo đó, trận pháp bên trong đó cũng liền biến đổi. Phải rất vất vả, Thạch Hạo mới thoát ra ngoài được. Tuy nhiên, Hoàng Vũ đã nổi giận. Ngay lập tức, bàn tay khẽ động, một con chim khổng lồ tỏa ra màu vàng rực đã liền xuất hiện bao phủ toàn bộ nơi này lại. Sau đó, lấy thần lực gia trì, con chim kia liền há cái miệng rộng của nó và hút toàn bộ sinh linh cùng người dân Thạch Quốc vào trong miệng. Nhất thời, nơi đây xuất hiện một tràng cảnh vô cùng tang thương, mọi thứ chỉ còn lại là một đống trơ trụi trong khói lửa mịt mù. Ở phía xa, Thạch Hạo chứng kiến chuyện này vô cùng phẫn uất. Ngay lập tức, chiến kích trong tay xuất hiện, anh ấy liền phóng người về phía trước và lao thẳng vào trong hoàng cung, chiến với tên kia một trận. Và rất nhanh, cuộc chiến chính thức nổ ra. Trong hoàng cung, chiến kích trên tay Thạch Hạo cùng tên kia liên tục va chạm, kinh khí tung bay tứ tán. Tuy vậy, chỉ một vài đòn đánh ra, Hoàng Vũ đã liền chấn bay Thạch Hạo về phía sau. Lúc này, cảm nhận được sức mạnh của Hoàng Vũ, Thạch Hạo liền thuấn di và xuất hiện ở bên ngoài. Ngay lập tức, Hoàng Vũ cũng liền xuất hiện và đuổi theo. Trong không trung, từng đòn mạnh mẽ giữa hai người liên tục va chạm, chiến kích cùng quyền cước mỗi lần đánh vào lại khiến nơi đây rung động kịch liệt. Cuối cùng, dưới sự công kích mạnh mẽ kia, Thạch Hạo đã bị chấn bay ngược lại. Bởi vậy, ngay lập tức, trên giáp bất điệp kim thân đã liền xuất hiện. Sau đó, Thạch Hạo lại tiếp tục cầm chiến kích lao về phía tên kia mà đánh. Trong không trung, hai người cứ thế va chạm, khí thế của cả hai là vô cùng kinh người. Cuối cùng, khi bị tên kia chấn bay xuống mặt đất tạo thành một vùng lõm, Thạch Hạo rất nhanh đã đứng lên. Lúc này đây, thần hỏa trên chiến giáp lóe sáng, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, kiếm gãy cùng thần kiến trấn quốc rất nhanh đã hòa quyện lại và bay xung quanh cơ thể của Thạch Hạo. Sau đó, toàn nghe bảo thuật thi triển, Thạch Hạo định cầm chiến kích phóng thẳng về phía Hoàng Vũ mà đánh. Thế nhưng, đối diện với đòn công kích đó, Hoàng Vũ cũng rất nhanh đã liền né tránh. Sau đó, quyền cước rất nhanh đã liền đánh vào chiến kích kia, đẩy lùi nó ra xa. Còn Thạch Hạo, anh ấy vẫn chưa dừng lại. Lúc này đây, trí tôn cốt trong người đã tai nghe ra luồng sức mạnh cực kỳ khủng bố ánh vàng bao phủ khắp đất trời. Nhìn thấy luồng sức mạnh kia, Hoàng Vũ không chậm trễ, ngay lập tức trên mi tâm của hắn, bảo thuật đã liền thi triển. Nhất thời, khi trí tôn cốt cùng với bảo thuật của Hoàng Vũ va chạm, một vụ nổ kinh người tỏa ra, làm nơi đây rung động kịch liệt. Ở phía dưới, Hoàng Vũ chống đỡ lại một đòn công kích này của Thạch Hạo cũng có chút chật vật, sắc mặt vô cùng khó coi. Thế nhưng Thạch Hạo cũng không tốt lắm, trên người anh ấy, hình hài trí tôn cốt tỏa ra ánh sáng vô ngần cũng bạo nộ. Trong khoảnh khắc đó, đất trời như rung chuyển, một vụ nổ kinh thiên độc địa đã làm nơi đây chìm trong khói lửa mịt mù. Có thể nói, trận chiến giữa hai người là hết sức kinh khủng, không gian như vỡ nát, thân thể hai người bị thương không hề nhẹ. Tiếp theo đây, trận chiến vẫn diễn ra vô cùng gay cấn. Sở theo thông tin của nhà sản xuất, 2 tập tiếp theo đây sẽ là bản đặc biệt với thời lượng dài hơn bình thường. Bởi vậy, nhớ đừng bỏ lỡ tập siêu phẩm này các bạn nha. Đến đây thì hết tập 108 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!